Tôm-tech, công ty của người Việt biến vỏ hải sản và bã cà phê thành da may mặc. Vừa qua, cú bắt tay giữa Tôm-tech và nhà thiết kế Peter Đỗ đưa trang phục làm từ chất liệu cấu thành từ vỏ hải sản, bã cà phê lên sàn diễn tuần lễ thời trang New York đã gây chú ý và khiến nhiều người tò mò về doanh nghiệp sản xuất vải đặc biệt này. Tôm-tech là tên một loại vật liệu sinh học do nhà thiết kế Uyên Trần tạo ra từ vỏ thủy hải sản, thay thế cho da và có thể in nổi với nhiều kiểu dáng khác nhau. Chữ tôm trong tên gọi chính là con tôm trong tiếng Việt, ám chỉ phần phế thải từ hải sản được Tôm-tech dùng kết hợp với bã cà phê để tạo thành vải da. Loại vải tự phân hủy này vừa bền nhưng cũng đủ mềm mại để có thể may được cả bằng tay hoặc bằng máy. Sử dụng chất thải thực phẩm, một nguồn tài nguyên dồi dào, Uyên Trần đã dùng một mũi tên mà bắn trúng hai đích khi vừa tạo ra vật liệu thay thế cho da vừa góp phần bảo vệ môi trường. Ngành kinh doanh thực phẩm và đồ uống toàn cầu sản xuất tới 8 triệu tấn vỏ sò ốc và 18 triệu tấn bã cà phê mỗi năm. Thế giới đang cạn kiệt nguyên liệu thô nên Uyên Trần đặt mục tiêu tái chế những chất thải này thành vật liệu sinh học mới, dùng được trong cuộc sống hàng ngày để giúp mọi người hiểu rõ hơn về những vấn đề nghiêm trọng của môi trường và giúp mang lại những thay đổi tích cực. Nhà thiết kế gốc Việt hiện đang sống ở New York nhưng cô sử dụng nhà cung cấp ở Việt Nam để thu gom vảy cá, tôm, cua và vỏ tôm hùm bỏ đi nhằm chiết xuất một loại polymer sinh học được gọi là chitin. Chất này có thể được tìm thấy trong vỏ của động vật chân đốt, thủy hải sản và côn trùng. Vật liệu chứa chitin sẽ cho độ dẻo và bền rất lý tưởng. Uyên kết hợp chitin với bã cà phê từ nhà bếp của chính mình và từ các quán cà phê địa phương để tạo ra vật liệu thay thế cho da với tên gọi Tôm-tech. Hỗn hợp được nhuộm bằng các sắc tố tự nhiên của than, cà phê và đất son để tạo ra các màu sắc đa dạng khác nhau. Sau khi đổ vào khuôn, hỗn hợp được để khô tự nhiên trong 2 ngày ở nhiệt độ phòng. Vì quy trình không cần nhiệt nên nó sử dụng ít năng lượng hơn và có lượng khí thải carbon cũng thấp hơn. Khi muốn tạo vân cho sản phẩm thay vì chỉ để nó ở dạng mặt nhẵn, Uyên tự tạo khuôn bằng đất sét hoặc bằng cách sử dụng kỹ thuật in 3D. Điều này cho phép Uyên thiết kế các lớp hoàn thiện theo ý mình, ví dụ như mô phỏng bề mặt da cá sấu hoặc da rắn cũng như các đồ trang trí trừu tượng hơn. Tôm-tech có thể tái tạo bất kỳ bề mặt có kết cấu nào cũng như có thể tạo hình giống da, cao su hoặc nhựa bằng cách thay đổi quy trình và công thức sản xuất. Do đó, ngoài ứng dụng trong thời trang, Tôm-tech có thể được sử dụng để sản xuất bao bì, nội thất và các sản phẩm kiểu dáng công nghiệp khác. Ngoài ra, thành phẩm còn có khả năng chống nước sau khi phủ một lớp sơn phủ sáp ong. Khi một sản phẩm của Tôm-tech hết hạn sử dụng, Uyên cho biết nó có thể được tái chế hoặc để tự phân hủy. Tôm-tech còn có thể được dùng làm phân bón cây trồng nếu được đổ ra bãi rác vì nó sẽ phân hủy hoàn toàn ở đó sau vài tháng.